Trên bản đồ thế giới, rừng Amazon hiện lên như một mảng xanh khổng lồ trải dài qua 9 quốc gia Nam Mỹ, nơi những dòng sông mênh mông uốn lượn như mạch máu của trái đất. Đây không chỉ là khu rừng mưa lớn nhất hành tinh, mà còn là một kho tàng bí ẩn chưa bao giờ được khám phá hết. Mỗi tán cây, mỗi dòng sông, mỗi vạt rừng nơi đây đều chứa đựng một câu chuyện kỳ bí, nơi thiên nhiên dường như vẫn che giấu những sinh vật vượt ngoài trí tưởng tượng của con người. Amazon được ví như trái tim xanh của hành tinh, nơi sản sinh ra khoảng 20% lượng oxy của toàn cầu. Nhưng đối với những bộ tộc bản địa đã sinh sống nơi đây hàng nghìn năm, Amazon không chỉ là lá phổi, không chỉ là nguồn sống, mà còn là một thế giới thần thoại, nơi cái thật và cái huyền hoặc hòa quyện. Người ngoài có thể chỉ thấy một khu rừng, nhưng với họ, đây là ngôi nhà của những linh hồn, của thần rừng, của những con quái thú khổng lồ ẩn mình dưới lớp sương mù dày đặc. Từ hàng thế kỷ trước, những nhà thám hiểm châu Âu đầu tiên khi đặt chân đến Amazon đã ghi lại trong nhật ký vô số chuyện kỳ lạ. Họ kể về những con rắn to như thân cây, dài hàng chục mét, có thể nuốt chửng một con trâu. Họ nhắc đến những đàn cá hung tợn có thể rỉa sạch thịt của một con vật chỉ trong vài phút. Họ nghe về những sinh vật nửa người nửa cá, những linh hồn biết hóa thành hình người để quyến rũ khách lạ. Có người tin, có người nghi ngờ, nhưng tất cả đều đồng ý rằng Amazon là một vùng đất không thể đoán trước, nơi mọi điều kỳ lạ đều có thể xảy ra. Âm thanh trong rừng Amazon là một bản giao hưởng hỗn độn nhưng đầy ma mị. Ban ngày, chim toucan kêu vang vọng, vẹt rực rỡ sắc màu bay thành đàn, và tiếng vượn hú vọng từ xa. Nhưng khi màn đêm buông xuống, cả khu rừng biến thành một thế giới khác. Những tiếng động lạ, tiếng côn trùng rít lên như kim loại cọ sát, tiếng ếch khổng lồ kêu vang, tiếng loạt xoạt như có ai đó đang bước đi trên thảm lá mục. Đối với người lạ, đêm Amazon dễ khiến tim đập nhanh hơn. Trí tưởng tượng phóng đại từng âm thanh thành bóng dáng của những sinh vật bí ẩn nào đó đang rình rập. Trong niềm tin của các bộ tộc, rừng sâu không phải là chốn hoang vu vô chủ. Mọi ngóc ngách đều có thần linh cai quản. Họ tin vào Yakumama, mẹ của nước, một con trăn khổng lồ canh giữ sông ngòi. Người ta nói rằng, khi Yakumama trườn đi, mặt sông cuộn sóng như cơn bão. Có bộ tộc còn tin rằng, những người đánh cá bất kính sẽ bị Yakumama kéo xuống đáy sông để trừng phạt. Dù khoa học chưa từng xác nhận sự tồn tại của một sinh vật như vậy, nhưng không ít câu chuyện về những con anaconda khổng lồ, dài tới 10 mét, đã khiến thế giới phải tò mò rằng, liệu truyền thuyết có thể khởi nguồn từ một phần sự thật nào đó. Không chỉ dưới sông, trên mặt đất cũng tồn tại những truyền thuyết đầy bí ẩn. Người dân kể về Mapinguari, một sinh vật khổng lồ, thân thể đầy lông lá, bước đi nặng nề, có mùi hôi thối khủng khiếp. Một số nhà nghiên cứu cho rằng đó chỉ là hình ảnh phóng đại của loài lười đất khổng lồ đã tuyệt chủng từ hàng chục nghìn năm trước. Nhưng đối với các bộ tộc, Mapinguari vẫn là một nỗi sợ hiện hữu, một người gác rừng đáng gờm mà họ không bao giờ muốn chạm mặt. Và rồi còn cả những câu chuyện kỳ lạ về bầu trời. Nhiều thợ săn nói rằng họ từng thấy những ánh sáng xanh di chuyển chậm rãi trên không như đốm lửa ma chơi. Một số tin đó là linh hồn của người chết lang thang trong rừng. Số khác thì nghi ngờ có thể là loài côn trùng phát sáng chưa được nhận diện. Khoa học đôi khi lý giải bằng hiện tượng sinh học hoặc khí metan phát ra từ xác mục. Nhưng với người bản địa, mỗi ánh sáng là một linh hồn gửi lời cảnh báo. Đi sâu vào Amazon không khác gì bước vào một mê cung sống động. Mỗi bước chân đặt xuống, bạn có thể đối diện với một loài động vật chưa từng thấy. Khoa học ước tính rằng hơn 80% loài sinh vật trong Amazon chưa từng được con người đặt tên. Có nghĩa là trong những cánh rừng này còn vô số loài vật chưa được biết đến, có thể là nhỏ bé nhưng cũng có thể là những quái thú khổng lồ. Từ những loài ếch có độc tố đủ giết chết hàng chục người, cho tới loài cá nhỏ bé như candiru có thể chui vào cơ thể người, mọi thứ đều khiến Amazon trở thành một thế giới kỳ bí, vừa hấp dẫn vừa đáng sợ. Nhưng điều kỳ bí của Amazon không chỉ nằm ở những sinh vật nguy hiểm. Ẩn giấu trong đó còn là những loài mang vẻ đẹp huyền ảo, như chim tanager xanh đỏ rực rỡ, như loài bướm cánh trong suốt bay lượn dưới ánh nắng. Có khi, cái đẹp và cái chết đứng cạnh nhau, như loài ếch phi tiêu độc với màu sắc sặc sỡ nhưng chứa trong da lượng độc đủ để giết một con hổ. Chính sự đối lập này tạo nên cảm giác huyền hoặc, như thể Amazon không phải thế giới thật mà là một vương quốc thần thoại. Thế giới hiện đại ngày nay có internet, có bản đồ vệ tinh, có vệ tinh chụp ảnh trái đất từng ngày. Nhưng kỳ lạ thay, Amazon vẫn giữ cho mình một bức màn bí mật. Nhiều khu vực trong rừng chưa từng có dấu chân người, nhiều dòng sông còn chưa được đặt tên. Chính điều đó khiến cho mọi câu chuyện về sinh vật kỳ bí ở đây đều trở nên hợp lý. Bởi trong một vùng đất rộng lớn đến mức gần như vô tận, bất cứ sinh vật nào cũng có thể tồn tại.
Vậy điều gì đã khiến Amazon trở thành cái nôi của những huyền thoại? Câu trả lời nằm ở sự kết hợp giữa môi trường khắc nghiệt và trí tưởng tượng của con người. Rừng Amazon dày đặc, ánh sáng khó lọt xuống mặt đất, tạo cảm giác như lạc vào một thế giới khác. Âm thanh kỳ lạ, hiện tượng tự nhiên bất thường, cộng thêm ký ức và niềm tin truyền từ đời này sang đời khác đã biến mọi trải nghiệm thành những câu chuyện kỳ bí. Và khi những câu chuyện ấy được thêu dệt thêm, chúng trở thành huyền thoại, gắn liền với rừng sâu như một phần không thể tách rời. Phần mở đầu của hành trình này, chúng ta đã nghe thấy những lời thì thầm từ rừng, đã cảm nhận sự huyền bí ẩn sâu trong từng nhánh cây, từng con sông. Amazon không chỉ là rừng, không chỉ là thiên nhiên, đó là một thế giới khác, một cánh cửa dẫn đến những điều chưa ai từng biết. Và cánh cửa ấy giờ đây đang mở ra trước mắt chúng ta. Trong phần tiếp theo, chúng ta sẽ cùng bước sâu hơn vào bóng tối, nơi những kẻ săn mồi đáng sợ nhất ẩn mình, nơi khoa học và truyền thuyết giao thoa, tạo nên những sinh vật vừa có thật, vừa gợi lên cảm giác siêu nhiên. Khi bóng tối buông xuống, Amazon dường như đổi thay hoàn toàn. Ban ngày, khu rừng đã đủ rậm rạp và khó lường, nhưng về đêm, nó trở thành lãnh địa của những kẻ săn mồi thầm lặng. Không còn ánh mặt trời chiếu xuyên qua tán lá, cũng không còn tiếng chim rộn ràng. Thay vào đó là những đôi mắt lấp lánh trong đêm, những tiếng động mơ hồ vang vọng từ xa, và bóng dáng mơ hồ của những sinh vật mà ngay cả các nhà khoa học cũng hiếm khi bắt gặp. Trong số những sinh vật gieo rắc nỗi sợ ở Amazon, cái tên đầu tiên mà bất cứ ai cũng nghĩ đến chính là cá hổ piranha. Truyền thông đã khiến piranha trở thành biểu tượng của sự hung tợn. Một đàn cá nhỏ bé nhưng có thể tấn công và rỉa sạch thịt của một con trâu chỉ trong vài phút. Hình ảnh ấy vừa thật vừa hư, khiến nhiều du khách khi nghe đến Amazon liền lập tức dùng mình nhớ đến piranha. Nhưng sự thật thì sao? Khoa học cho thấy rằng piranha không phải lúc nào cũng nguy hiểm. Chúng thường ăn cá nhỏ, xác chết hoặc trái cây rơi xuống sông. Tuy nhiên, trong những mùa khô, khi nguồn thức ăn khan hiếm, đàn piranha mới trở nên hung hãn, sẵn sàng tấn công cả những con mồi lớn hơn. Chính sự bất ngờ và tính bầy đàn ấy đã khiến chúng trở thành nỗi ám ảnh. Người bản địa thì hiểu rõ hơn bất kỳ ai, chỉ cần vô ý ngã xuống sông trong mùa khô, mạng sống có thể chỉ còn tính bằng phút. Nếu piranha gieo rắc nỗi sợ từ dưới mặt nước thì trên bờ, Amazon lại là lãnh địa của anaconda, loài chăn khổng lồ lớn nhất hành tinh. Trong truyền thuyết, chúng được gọi bằng cái tên Yakumama, mẹ của nước, kẻ bảo hộ sông ngòi. Những câu chuyện kể về anaconda dài tới hơn 15 mét, thân to bằng một thân cây, có thể quấn và nuốt chửng cả một con trâu trưởng thành. Dù các nhà khoa học mới chỉ ghi nhận những cá thể dài khoảng 8-10 mét, nhưng chừng ấy cũng đã đủ khiến con người run sợ. Anaconda không săn mồi bằng răng nanh hay nọc độc, mà bằng sức mạnh cơ bắp khủng khiếp. Chúng lặng lẽ nằm ẩn mình dưới lớp bùn, chỉ để lộ đôi mắt và lỗ mũi trên mặt nước. Khi con mồi tiến lại gần, chúng lao tới như một mũi tên, quấn chặt và siết cho đến khi con mồi không còn cử động. Với cách săn mồi chậm rãi nhưng chắc chắn, anaconda chính là kẻ thống trị thầm lặng của Amazon. Và chính vì ít khi bị bắt gặp, mỗi câu chuyện về anaconda luôn mang thêm màu sắc huyền bí, biến chúng thành những quỷ quái sống ngay giữa đời thực. Nhưng Amazon không chỉ có những kẻ khổng lồ, mà còn có những sinh vật nhỏ bé, nhưng gieo rắc nỗi sợ bằng cách hoàn toàn khác. Trong đêm, khi máu nóng của các loài động vật tràn đầy trong mạch, loài dơi ma cà rồng bắt đầu hoạt động. Khác với hình ảnh kinh dị trong tiểu thuyết Dracula, dơi ma cà rồng ngoài đời thật chỉ nhỏ bé, với sải cánh hơn nửa mét. Chúng không hút máu cho đến chết, mà chỉ rạch một vết nhỏ trên da con mồi rồi liếm máu. Tuy nhiên, điều khiến chúng trở nên đáng sợ chính là sự âm thầm và khéo léo. Con vật bị hút máu thường không hề hay biết, và chính từ đây mà dịch bệnh có thể lan truyền. Trong trí tưởng tượng của con người, hình ảnh loài dơi nhỏ bé ấy dần được thổi phồng thành biểu tượng của sự ám ảnh. Sinh vật của màn đêm, chuyên sống nhờ vào máu, và khi khoa học phát hiện rằng chúng thực sự có khả năng truyền bệnh dại, nỗi sợ ấy càng thêm hiện hữu. Đêm Amazon không chỉ có cá hổ, chăn khổng lồ hay dơi hút máu. Ẩn sâu trong bóng tối, còn vô số sinh vật mà con người chỉ kịp thoáng thấy trong chớp mắt. Người dân địa phương kể rằng đôi khi họ nghe thấy tiếng nước khuấy động giữa sông rồi thấy một cái bóng dài lướt qua, to hơn bất kỳ con cá nào họ từng thấy. Có những thợ săn nói rằng họ từng bị theo dõi bởi những đôi mắt sáng rực trong đêm, lớn hơn cả mắt báo đốm. Liệu đó là sản phẩm của trí tưởng tượng, hay thật sự còn những sinh vật chưa được khoa học đặt tên? Trong môi trường như Amazon, mọi điều đều có thể xảy ra. Một loài cá chưa từng biết đến, một loài rắn còn to hơn cả anaconda, hay thậm chí là một loài săn mồi tiền sử vẫn còn tồn tại, đều không phải là điều không thể. Bởi diện tích khổng lồ của Amazon,
khiến cho hàng triệu hecta rừng chưa từng được thám hiểm. Ngay cả những dòng sông lớn cũng có những nhánh chưa ai từng đặt chân tới. Trong cái bóng tối bất tận ấy, mỗi tiếng động đều có thể khởi nguồn cho một truyền thuyết mới. Nhưng điều làm cho Amazon thật sự kỳ bí không chỉ là sự tồn tại của các loài vật hung dữ, đó còn là cách mà con người nhìn chúng. Với các bộ tộc bản địa, cá hổ không đơn thuần là kẻ săn mồi, chúng là linh hồn của dòng sông, trừng phạt những ai dám bất kính. Anaconda không chỉ là con rắn, chúng là hóa thân của thần nước. Rơi ma cà rồng không chỉ là loài ăn máu, chúng là sứ giả của đêm tối. Chính sự giao thoa giữa khoa học và niềm tin đã biến mỗi sinh vật nơi đây trở thành một phần của bức tranh huyền thoại sống động. Càng đi sâu hơn vào rừng, ta càng nhận ra rằng Amazon giống như một cuốn sách chưa viết xong. Những trang đầu tiên là khoa học, mô tả về hệ sinh thái, về hành vi của loài vật. Nhưng những trang tiếp theo lại là những câu chuyện truyền miệng, những nỗi sợ và trí tưởng tượng của con người. Và trong cuốn sách ấy, phần những kẻ săn mồi trong bóng tối luôn được viết bằng mực đen đặc, vừa thực tế, vừa ám ảnh, vừa mở ra những câu hỏi không lời đáp. Phần này của hành trình cho chúng ta thấy một khía cạnh khác của Amazon, một vùng đất nơi sự sống và cái chết hòa quyện, nơi những kẻ thống trị màn đêm khiến cả khu rừng run sợ. Nhưng bí ẩn Amazon chưa dừng lại ở đây. Ngoài những kẻ săn mồi đã được khoa học xác nhận, còn có những sinh vật nửa thật nửa huyền thoại, những loài vật khiến ta không biết nên tin vào khoa học hay truyền thuyết. Nếu như những kẻ săn mồi trong bóng tối mang đến nỗi sợ thực tế, thì Amazon còn ẩn chứa một lớp màn kỳ bí khác, nơi ranh giới giữa cái thật và cái huyền thoại trở nên mờ nhòe. Đây là thế giới của những sinh vật mà ta vừa có thể quan sát bằng mắt thường, vừa phải nghiêng mình trước những câu chuyện truyền đời. Chúng tồn tại ở ranh giới giữa khoa học và thần thoại, khiến con người không biết nên tin vào sự thật hay nên gật đầu với truyền thuyết. Một trong những sinh vật tiêu biểu nhất chính là cá heo hồng Amazon, hay còn gọi là Boto. Khác với cá heo biển quen thuộc, Boto có thân hình mập mạp, mõm dài và đôi mắt nhỏ bé. Khi bơi dưới nước, ánh sáng phản chiếu khiến làn da chúng ánh lên màu hồng nhạt, có khi rực rỡ như sắc hoa. Trong mắt người bản địa, Boto không chỉ là loài động vật, mà còn là sinh vật linh thiêng. Họ kể rằng vào những đêm trăng sáng, Boto có thể hóa thành một chàng trai khôi ngô, đội mũ trắng để che chiếc lỗ thở trên đầu. Chàng trai ấy bước vào làng, quyến rũ những cô gái, rồi biến mất khi bình minh ló dạng, để lại những câu chuyện khó lý giải. Đối với nhiều người, đó là lời giải thích cho những cuộc tình bí ẩn, cho những đứa trẻ sinh ra mà không rõ cha là ai. Với khoa học, Boto đơn thuần chỉ là loài cá heo sống ở sông, nhưng trong tâm thức bản địa, chúng là cầu nối giữa con người và thế giới siêu nhiên. Từ sông nước, bước vào rừng sâu, ta sẽ gặp loài kiến đạn, Bullet ant. Chúng không khổng lồ, cũng không mang vẻ đẹp lộng lẫy, nhưng lại là một trong những sinh vật gây ám ảnh nhất. Vết cắn của kiến đạn được mô tả là đau đớn như bị trúng đạn. Vì thế mà chúng có cái tên rùng rợn ấy. Nhiều nhà khoa học từng thử nghiệm và khẳng định nọc độc của kiến đạn không giết chết con người, nhưng cảm giác đau kéo dài nhiều giờ, như thể cả cơ thể bị thiêu đốt. Với các bộ tộc bản địa, kiến đạn không chỉ là côn trùng, chúng là một phần nghi lễ trưởng thành. Những cậu bé khi đến tuổi phải đưa tay vào găng tay chứa đầy kiến đạn, chịu đựng nỗi đau tột cùng để chứng minh bản lĩnh và trở thành người đàn ông thực thụ. Trong trường hợp này, kiến đạn vừa là sinh vật của rừng, vừa là người thầy khắc nghiệt trong hành trình trưởng thành của con người. Cũng trong những tán rừng ấy, loài nhện Goliath tarantula ăn chim gieo rắc cảm giác vừa ghê rợn vừa kỳ thú. Với sải chân có thể lên tới 30 cm, chúng được xem là loài nhện lớn nhất thế giới. Dù tên gọi ăn chim có vẻ đáng sợ, thực tế chúng hiếm khi tấn công chim, mà thường săn côn trùng, ếch, thậm chí cả chuột nhỏ. Nhưng chỉ cần hình dung cảnh một con nhện khổng lồ quấn lấy con mồi trong mạng tơ và từ từ tiêm nọc, người ta đã đủ rùng mình. Trong mắt một số bộ tộc, loài nhện này là hiện thân của sự khôn ngoan, bởi chúng biết cách kiên nhẫn, giăng bẫy và chờ đợi đúng thời khắc. Với khoa học, Goliath là minh chứng cho sự tiến hóa kỳ diệu, nhưng với người bản địa, chúng còn là người dạy bài học về sự chờ đợi. Không chỉ dừng ở những loài được nhìn thấy trực tiếp, Amazon còn sản sinh ra vô số truyền thuyết về những sinh vật mà khoa học chưa từng xác nhận. Người dân kể về Curupira, một linh hồn rừng rậm, dáng người nhỏ bé, có mái tóc đỏ rực và đôi chân quay ngược ra sau. Dấu chân của nó khiến kẻ thợ săn đi lạc vào mê cung không lối thoát. Một số nhà nhân học cho rằng đây chỉ là cách mà các bộ tộc cảnh báo nhau về sự nguy hiểm khi đi quá sâu vào rừng. Nhưng với người bản địa, Curupira là có thật, một vị thần canh giữ rừng, trừng phạt kẻ phá hoại thiên nhiên. Ở một góc khác của Amazon, những câu chuyện về El Tunchi, linh hồn của người chết, cũng đầy ám ảnh. Người ta tin rằng
El Tunchi sẽ gọi tên những kẻ đi lạc? Nếu trả lời, bạn sẽ mất linh hồn vĩnh viễn. Có thể đó chỉ là hiện tượng âm thanh vang vọng trong rừng dày, nhưng trong bóng tối, khi nỗi sợ bao trùm, không ai dám coi thường. Chính sự giao thoa này giữa loài vật có thật và những truyền thuyết đã khiến Amazon trở nên kỳ bí. Khi nhìn thấy cá heo hồng bơi lội, bạn không chỉ thấy một loài động vật mà còn nghe tiếng thì thầm của huyền thoại tình yêu. Khi gặp kiến đạn, bạn không chỉ đối diện với vết đau thể xác mà còn chứng kiến một nghi lễ trưởng thành cổ xưa. Khi thấy nhện Goliath khổng lồ, bạn vừa rùng mình vừa ngỡ như lạc vào thế giới quái vật. Và khi nghe tiếng gió hú ánh sáng lập lòe, bạn sẽ không chắc đó là hiện tượng tự nhiên hay một linh hồn nào đó đang theo dõi. Điều thú vị là, càng nghiên cứu, con người càng nhận ra rằng những truyền thuyết đôi khi bắt nguồn từ sự thật. Hình ảnh Anaconda khổng lồ có thể là sự phóng đại từ những cá thể dài hơn 10 mét. Truyền thuyết về người cá có thể bắt nguồn từ loài cá heo Boto. Ngay cả những bóng sáng kỳ lạ trên bầu trời cũng có thể là ánh sáng sinh học từ côn trùng hoặc khí metan bốc lên. Nhưng dù có giải thích thế nào, Amazon vẫn giữ cho mình nét huyền bí, bởi đôi khi điều khiến người ta say mê không phải là câu trả lời mà chính là câu hỏi không lời đáp. Những sinh vật nửa thật nửa huyền thoại ấy chính là minh chứng cho trí tưởng tượng của con người hòa quyện cùng thiên nhiên. Amazon không chỉ là một hệ sinh thái mà là một kho tàng ký ức, nơi văn hóa và sinh vật đan xen, nơi con người nhìn thấy bản thân trong những loài vật kỳ bí. Và khi màn đêm buông xuống, ngồi bên bếp lửa, nghe người bản địa kể chuyện về Boto biến thành chàng trai, về Curupira với đôi chân ngược, về El Tunchi gọi tên trong đêm, ta mới hiểu rằng Amazon không chỉ có thật mà còn là một giấc mơ tập thể, một thế giới nơi mọi điều phi thường đều có thể hiện hữu. Trong phần cuối cùng, chúng ta sẽ cùng nhau nhìn lại toàn bộ bức tranh, từ những kẻ săn mồi đến những huyền thoại, từ sự thật đến niềm tin. Và chính từ đó, rút ra thông điệp về việc bảo vệ Amazon, không chỉ để cứu thiên nhiên, mà còn để giữ lấy những câu chuyện, những huyền thoại và cả một thế giới kỳ bí đang dần biến mất. Amazon, từ những kẻ săn mồi gieo rắc nỗi sợ trong bóng tối, đến những sinh vật nửa thật nửa huyền thoại mà khoa học và truyền thuyết cùng song hành. Nhưng Amazon không chỉ là nơi để kể chuyện, để run rẩy trước nỗi sợ hãi hay trầm trồ trước sự kỳ bí. Amazon còn gửi đến nhân loại một thông điệp mạnh mẽ, thầm lặng nhưng rõ ràng. Thiên nhiên không chỉ nuôi dưỡng chúng ta, mà còn giữ trong mình linh hồn của cả nhân loại. Amazon rộng lớn hơn bất kỳ khu rừng nào khác trên trái đất. Nó trải dài qua 9 quốc gia, bao phủ hơn 5 triệu km², là mái nhà của hàng triệu loài động thực vật, trong đó có vô số loài chưa từng được khám phá. Chỉ cần một bước đi lạc trong rừng, con người có thể chạm trán với một loài mới, một sinh vật mà khoa học còn chưa đặt tên. Nhưng cùng với sự hùng vĩ ấy là một sự mong manh đáng kinh ngạc. Một khi lá phổi xanh này bị tổn thương, không chỉ sinh vật trong rừng biến mất, mà cả khí hậu toàn cầu cũng thay đổi. Chúng ta hãy tưởng tượng, nếu những sinh vật kỳ bí của Amazon biến mất, thế giới sẽ mất đi điều gì? Cá hổ piranha không còn, chúng ta mất đi một mắt xích quan trọng trong chuỗi thức ăn của sông ngòi. Anaconda khổng lồ tuyệt diệt, chúng ta mất đi biểu tượng cho sức mạnh của thiên nhiên hoang dã. Cá heo hồng biến mất, chúng ta mất đi không chỉ một loài vật, mà còn mất cả những câu chuyện tình huyền ảo đã nuôi dưỡng tâm hồn các bộ tộc hàng trăm năm. Và nếu rừng Amazon bị chặt phá, chúng ta không chỉ mất đi một khu rừng, mà mất đi cả một kho tàng huyền thoại sống. Điều kỳ bí của Amazon là sự hòa quyện giữa thực và ảo, giữa cái hữu hình và vô hình. Nhưng khi thiên nhiên bị hủy hoại, thì cả cái thật và cái huyền thoại đều sẽ tan biến. Một con vật tuyệt chủng không thể hồi sinh, và một câu chuyện bị quên lãng sẽ không còn ai kể lại. Khi ấy, nhân loại không chỉ nghèo đi về sinh học, mà còn nghèo đi về tâm hồn. Các nhà khoa học đã nhiều lần cảnh báo, nếu Amazon mất đi 20-25% diện tích, hệ thống tuần hoàn nước nội tại sẽ sụp đổ, nghĩa là rừng sẽ không còn tạo đủ mưa để nuôi chính nó. Và khi đó, Amazon sẽ biến thành thảo nguyên khô cằn, không thể phục hồi. Kịch bản ấy không chỉ ảnh hưởng đến Nam Mỹ, mà còn làm khí hậu toàn cầu thay đổi. Mưa ít hơn ở Bắc Mỹ, mùa khô kéo dài ở châu Phi, băng tan nhanh hơn ở Bắc Cực. Chỉ một khu rừng biến mất, cả hành tinh rung chuyển. Và hãy thử hình dung, nếu điều đó xảy ra, thì những câu chuyện về Yakumama, mẹ của nước, về Boto hóa thành chàng trai, về Curupira, dẫn lạc người đi rừng, tất cả cũng sẽ biến mất cùng bóng tối Amazon. Khi không còn rừng, sẽ không còn nơi cho huyền thoại trú ngụ. Và chúng ta sẽ chỉ còn lại một khoảng trống, một sự I am lạnh lẽo thay cho bản giao hưởng rộn ràng của hàng triệu sinh vật. Amazon, vì thế, không chỉ là thiên nhiên, nó còn là ký ức, là văn hóa, là trí tưởng tượng tập thể của nhân loại.
Mỗi câu chuyện kỳ bí ở đây là một mảnh ghép trong tâm hồn con người. Bảo vệ Amazon không chỉ là cứu lấy khí hậu, mà còn là giữ lại cho thế giới những điều kỳ diệu, những điều khiến chúng ta tin rằng trên trái đất này vẫn còn có phép màu. Ngày nay, khi nhân loại có trong tay công nghệ hiện đại, khi vệ tinh có thể quan sát từng ngọn núi, từng dòng sông, thì điều quý giá nhất lại là những nơi vẫn còn giữ được bí ẩn. Amazon chính là một trong số ít vùng đất ấy. Nó nhắc chúng ta rằng không phải mọi thứ đều có thể giải thích, và cũng không cần mọi thứ đều phải có lời giải. Bởi đôi khi, chính sự huyền bí mới khiến con người biết kính trọng, biết lắng nghe và biết khiêm nhường trước thiên nhiên. Vậy chúng ta, những con người ở khắp nơi trên thế giới, có thể làm gì? Có lẽ chúng ta không trực tiếp ngăn dòng sông khỏi bị ô nhiễm, cũng không trực tiếp chặn lửa rừng. Nhưng chúng ta có thể bắt đầu từ việc nhỏ, nâng cao nhận thức, lan tỏa câu chuyện và trân trọng thiên nhiên quanh mình. Mỗi hành động bảo vệ môi trường, dù nhỏ, cũng là một cách để gìn giữ Amazon, không chỉ ở Nam Mỹ, mà ở bất kỳ mảnh đất nào chúng ta đang sống. Hãy nhớ rằng Amazon là của tất cả chúng ta. Khi nó thở, cả hành tinh thở. Khi nó đau, cả thế giới đau. Và khi nó biến mất, chúng ta cũng mất đi một phần của chính mình. Và đó chính là thông điệp cuối cùng từ rừng huyền bí. Hãy bảo vệ Amazon.